bà về chúng tao tin đất đó quyền quốc hải thị trấn lưới rơi vàng. Xin chào quý vị đến với phần 4 của Đất Đỏ Hành trình văn hóa. Xin mời quý vị cùng em đến với khu phố Phước An, thị trấn Phước Hải, cùng tham quan, tìm hiểu về Dinh ông Phước Hải cùng lễ hội Nghinh ông Nam Hải, một nét đẹp truyền thống của ngư dân làng biển. Xin mời quý vị cùng em tìm hiểu về địa điểm này nhé. Làng chài Phước Hải nằm ven theo bờ biển, được ngăn cách với biển bằng con đê kiên cố, vững chãi. Theo lịch sử, Dinh ông Nam Hải có từ thuở khai mở vùng đất Phước Hải. Ban đầu nó nằm nơi bãi ven mép sông, chỉ là một cái miếu cất bằng tre, lá tạm bợ. Khi đó, miếu ông đã có sẵn sắc phong Nam Hải Đại tướng quân của Triều Nguyễn. Do chiến tranh, miếu bị đốt cháy mấy lần. Dù ngôi miếu bị nạn, nhưng người dân vẫn giữ được sắc phong cho đến tận bây giờ. Dinh ông Phước Hải mang nét đặc trưng của một ngôi đình làng biển tại Bà Rịa Vũng Tàu như đền thần Tháng Tam, đền thần Long Hải, thờ phụng thần Thành Hoàng, ông Nam Hải, bà Ngũ Hành, tiền Hậu Hiền. Nhưng dinh ông Phước Hải lại mang một nét kiến trúc đặc biệt hơn. Khác với các đình vừa nói trên, mỗi vị thần được xây dựng tại một dinh thờ riêng trong khuôn viên đình. Dinh ông Phước Hải là sự hợp thành của 5 ngôi miếu, được xây dựng thành một khối nhà có 5 gian làm chính điện để thờ các thần. Trước chính điện là võ quy, khoảng sân rộng và võ ca, sau chính điện là gian tiền hiền và nhà khách. Chính điện dinh ông Phước Hải, gian giữa thờ Nam Hải Đại tướng quân, hai bên tả là gian thờ Ngũ Hành Nương Nương và thần Hoàng Bổn Cảnh, hai bên hữu thờ Ngũ Tự Thần và Quan Thánh Đế Quân. Tại dinh ông Nam Hải vẫn còn lưu giữ một đàn xương sống cá voi khổng lồ đã hóa thạch, đường kính của xương địa đệm khoảng 30 cm. Người dân cho rằng đó là mẫu xương của cá voi đại thần tướng quân. Cư dân Phước Hải cho rằng cá ông là thần hộ mệnh, giúp họ thuận buồm xuôi gió trong những chuyến ra khơi đánh cá. Đó cũng là vị thần trong tín ngưỡng của nhiều vùng ven biển gắn với nghề chài lưới. Hiện tại em đang có mặt tại dinh ông Phước Hải và bên cạnh em đang là chú Lợi, trưởng ban tổ chức của dinh ông. Dạ thưa chú, là chú có thể giới thiệu cho con một số thông tin về dinh mình được không ạ? Thì chú cũng thay mặt cho thiền hộ Cát Lái đây cũng gửi cho cháu những cái thông điệp có liên quan đến cái dinh ông Nam Hải này. Thì nói đúng ra cái nguồn gốc của dinh ông Nam Hải này là không riêng một cái dinh ông Nam Hải, mà ở đây là 5 ngôi đền hợp lại. Nhưng mà con cái là dinh ông Nam Hải và dinh ngài tức là thần Hoàng Bổn Cảnh có từ thời 1826. Thì những cái sắc phong của liên quan đến dinh ông Nam Hải nó là 1852. Nhưng mà theo cái thời cuộc chiến tranh thì có một số sắc phong nó bị cháy hết rồi, chỉ còn hiện nay ở dinh chỉ còn có một cái sắc phong của ngài thần Hoàng Bổn Cảnh. Thì hàng năm ở tại dinh ông Nam Hải này cúng tổng cộng là 16 cuộc lễ cúng, mà quan trọng nhất là trong cái lễ xuân quý của tháng 2
Dầm 16, 17 tháng 2 âm lịch hàng năm là cái lễ lớn nhất của Vinh Ông Nam Hải. Còn cái thứ hai nữa thì trong cái tháng 7 nó cũng có cái lễ lớn thứ nhì, nhưng mà cái lễ này thì nó có cái hai điều kiện. Một là 3 năm đáo lễ chay đàn một lần, tức là năm vừa rồi á có cái lễ chay đàn thì cúng 2 ngày, còn không có chay đàn thì cúng y như ngày hôm nay nhưng vẫn cúng 2 nghi bên ông và bên bà. Hiện Dinh ông Phước Hải đang lưu giữ và thờ phụng sắc Phước Hải Thành Hoàng Chi Thần cấp 5 Tử Đức thứ 5 1852 có nội dung: Phước Hải Thành Hoàng Chi Thần, nguyên tặng Bảo An, chánh trực, hộ thiện chi thần, hữu quốc, túy dân, đẩm trứ linh ứng, tứ kim phí ưng cảnh mệnh, miến niệm thần hưu, khả gia tặng, Bảo An, chánh trực, hộ thiện đôn ngân chi thần, nhân chuẩn Phước An huyện, Phước Hải xã, y cựu phụng sự, thần kỳ thương hữu, bảo ngã lê dân, khâm tai, tự đức ngũ niên, thập nhất nguyệt, nhị thập cửu nhật, ngày 29 tháng 11 năm Tử Đức thứ 5. Dinh ông Phước Hải cùng với lễ hội Nghinh ông Nam Hải, một lễ hội truyền thống hàng năm của ngư dân Phước Hải. Qua đó, những ngư dân vươn khơi gửi gắm ước vọng, nguyện cầu bình an, cầu mưa thuận gió hòa, ra khơi thuận lợi, ngư dân trúng mùa tôm cá. Tín ngưỡng dân gian này đã trở thành một nét văn hóa tâm linh ở miền biển Phước Hải và lan tỏa sâu rộng đến nhiều cộng đồng cư dân vùng biển khác. Lễ cúng quan trọng được tổ chức lớn nhất trong năm là lễ Xuân Quý ông Nam Hải, được đông đảo người dân biết đến với tên gọi lễ hội Nghinh ông Nam Hải, được tổ chức trong 3 ngày 15, 16, 17 tháng 2 âm lịch, thu hút đông đảo người dân đến tế bái linh thần và tham gia lễ hội. Phần lễ do Ban Tế tự Dinh ông Nam Hải chủ trì, thực hiện theo thông lệ hàng năm với các hoạt động như cúng dỗ mộ tiền hiền, hậu hiền, lễ nghinh thủy thần, chèo bá trạo, khai viên đại bội, hát tuồng, nghinh bà nhập điện, cúng bà ngũ hành, cúng thí thực, chương trình đờn ca tài tử, hát cải lương và tôn vương. Dạ thưa chú, là trong những lễ cúng thì ở Dinh mình có những nghi lễ nào chú? Thường cái lễ Xuân Quý á, vào cái lễ tháng 2 á là có mời đoàn hát của thành phố về đây, trước là cúng linh thần, sau là phục vụ cho bà con ngư dân sau những ngày khó khăn thực nhập trên biển. Để tạo cho bà con mình có những cái vô tư mới lạ này thì cũng có tổ chức về cái phần hội, tổ chức trò chơi dưới biển như là múa lăng sư rồng, hay là nhảy bao bố, hay là thi đương lưới, để bà con mình nó quên đi những cái khó khăn cực nhọc của những ngày lao động ấy. Kế tiếp thì những đoàn hát đang về đây hát những cái tuồng mà nói về cái cội nguồn của dân tộc. Đó là cái lễ quan trọng của cái lễ Xuân Quý. Năm nào có cái thu hoạch khấm khá thì cái lễ đình thần vào ngày 17 tháng 11 thì cũng mời đoàn hát về đây phục vụ cúng linh thần của ngũ tự thần. Đó
Dạ thưa chú, là vào những lễ cúng á, thì mình cúng cái đó để gửi gắm những thông điệp gì chú? Trước là cầu nguyện cho phong điều vũ thuận, cầu cho quốc thái dân an, nhà nhà được no cơm ấm áo. Cho nên hãy thờ là phải giữ gìn cái bản sắc văn hóa dân tộc mà của tổ tiên, của người xưa đã gầy dựng để lại cho thế hệ sau này. Và các chú là những người đang gìn giữ và tiếp tục bảo quản trong cái thế hệ này, và sẽ lưu truyền cho thế hệ kế tiếp. Dạ con cảm ơn chú. Video tìm hiểu về dinh ông Phước Hải của em đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị đã theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.